Bệnh viện Kiev chật vật chữa trị người bị thương sau trận oanh kích của Nga. Nga nói sẽ tiếp tục biện pháp quân sự cho đến khi Kiev có lập trường thực tế trong đàm phán. Nga tố Ukraine pháo kích Donetsk giữa lúc ông Zelensky phát biểu trước Liên Hiệp Quốc. Sau khi Nga oanh kích Ukraine, một nước hàng xóm khác cũng bị mất điện. Lãnh đạo Armenia trách liên minh do Nga dẫn đầu thiếu giúp đỡ khi cần thiết. Mặt khác, các nước NATO đồng loạt bổ sung hệ thống phòng không tới bờ đông của khối. Lũ lụt tàn phá bang New South Wales của Úc. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng. Thưa quý vị, Reuters ghi nhận một phụ nữ nằm trên cáng đã được chuyển vào bệnh viện ở tỉnh Kiev vào hôm 23 tháng 11 sau khi Nga trút cơn mưa tên lửa khắp Ukraine, bao gồm tại thủ đô. Các vụ nổ vang rền đã được ghi nhận ở Kiev kể từ trưa thứ Tư 23 tháng 11 khi Nga phóng tên lửa tấn công và hệ thống phòng không của Ukraine nỗ lực đánh chặn. Thị trưởng thành phố Kiev, ông Vitaly Klitschko cho biết ít nhất 5 người đã thiệt mạng, bao gồm một thiếu nữ 17 tuổi. Ngoài ra, 11 người khác bị thương trong đợt oanh kích mới nhất. Zeven Lapsin, bác sĩ phụ trách chính ở bệnh viện tỉnh Kiev, nói với Reuters rằng họ đã tiếp nhận 3 người bị thương nặng. Ông cho biết thêm, bệnh viện đang phụ thuộc vào máy phát điện và nguồn nước dự trữ, trong khu vực thủ đô đang chứng kiến tình trạng thiếu điện nước. Tỉnh trưởng tỉnh Kiev cho biết hơn 3 triệu người của địa phương này đang thiếu điện và nước. Đây cũng là tình cảnh chung trên khắp Ukraine. Việc cúp điện ít nhất 4 giờ mỗi ngày đang xảy ra do cơ sở hạ tầng năng lượng bị hư hại nặng nề. Điện Kremlin nói các vụ tập kích chính xác vào cơ sở quân sự và năng lượng của Ukraine là một phần trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Nga sẽ tiếp tục các hành động làm suy yếu tiềm năng quân sự của Ukraine cho đến khi Kiev thể hiện lập trường thực tế trong đàm phán. Đó là tuyên bố của ông Vasily Nebenzia, đại diện thường trực Nga tại Liên Hiệp Quốc, phát biểu trong cuộc họp vào ngày 23 tháng 11. Theo nhà ngoại giao Nga, lực lượng của Moscow đã nhắm mục tiêu vào các cơ sở hạ tầng năng lượng Ukraine nhằm phản ứng với việc phương Tây bơm vũ khí ồ ạt cho Kiev và đưa ra những lời kêu gọi liều lĩnh rằng Kiev hãy đánh bại Nga. Phát biểu trước Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, ông Nebenzia nói thêm, một trong những mục tiêu của chiến dịch quân sự đặc biệt là làm suy yếu năng lực tấn công của quân đội Ukraine. Các biện pháp quân sự sẽ tiếp tục tiến hành cho đến khi chính quyền Kiev chọn lập trường thực tế, tạo điều kiện thuận lợi cho thảo luận và cố gắng giải quyết cho các vấn đề mà đã buộc Nga phải phát động chiến dịch quân sự đặc biệt. Đại sứ Nebenzia nói thêm, đến nay, những gì chúng tôi nghe từ Tổng thống Ukraine Zelensky và các đồng minh của ông ấy không thể nào là sự sẵn sàng cho hòa bình, mà đó là ngôn ngữ của sự đe dọa liều lĩnh và tối hậu thư. Các nhà tài trợ phương Tây của Kiev chỉ xúi dục cách tiếp nhận vô trách nhiệm này vì họ mong muốn xung đột tiếp tục diễn ra trên lãnh thổ Ukraine cho đến người lính cuối cùng của Ukraine, nhằm mục đích thu lợi khổng lồ cho ngành công nghiệp quốc phòng và thử nghiệm vũ khí của NATO. Qua việc làm này, các nước phương Tây đã cố gắng bảo vệ sự bá quyền địa chính trị của mình với cái giá là sinh mạng của người Ukraine, ông Nebenzia khẳng định. Về phía Ukraine, Tổng thống Volodymyr Zelensky cũng tham dự cuộc họp Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc ngày 23 tháng 11. Ông kêu gọi cộng đồng quốc tế có hành động thiết thực để chặn đứng những đòn oanh kích nhằm vào cơ sở hạ tầng thiết yếu của Ukraine. Ông Zelensky nói rằng các vụ tập kích không ngừng đã nhấn chìm nhiều thành phố Ukraine trong bóng tối khi cái lạnh âm độ của mùa đông đã bao trùm. Phát biểu trực tuyến từ Kiev, ông Zelensky nói trước cuộc họp Hội đồng Bảo an tại New York rằng hôm nay chỉ là một trong những ngày mà chúng tôi phải hứng chịu 70 tên lửa Nga. Đây là công thức của Nga để gieo rắc hoảng loạn. Theo Tổng thống Ukraine, các trường học, bệnh viện, cơ sở hạ tầng giao thông và khu dân cư đều bị tấn công. Ukraine vẫn đang chờ đợi một phản ứng cứng rắn của toàn thế giới đối với hành động oanh kích mà Nga tiến hành ngày 23 tháng 11, ông Zelensky nói thêm. Theo Reuters, Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc nhiều khả năng sẽ không phản ứng với lời kêu gọi của Zelensky vì Nga là một thành viên trong hội đồng và có quyền phủ quyết. Ông Zelensky cho rằng Nga nên bị tước quyền phủ quyết trong các quyết định liên quan đến hành động của nước này. Nga đang làm mọi thứ để biến một cái máy phát điện còn có sức mạnh lớn hơn cả hiến chương Liên Hiệp Quốc, ông Zelensky phát biểu. Đại sứ Mỹ tại Liên Hiệp Quốc bà Linda Thomas-Greenfield cho rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin rõ ràng đã vũ khí hóa mùa đông để gây ra muôn vàn đau khổ cho người dân Ukraine. Tổng thống Nga muốn đóng băng đất nước để buộc người dân khuất phục, đại sứ Mỹ nêu quan điểm.
Đáp lại, đại sứ Nga Vasily Nebenzia cho rằng cuộc họp Hội đồng Bảo an đã phá luật khi để ông Zelensky tham dự qua video. Nhà ngoại giao Nga tuyên bố thiệt hại đối với cơ sở hạ tầng ở Ukraine là do tên lửa phòng không của Kiev gây ra. Ông kêu gọi phương Tây ngừng cấp các hệ thống phòng không cho Ukraine. Thưa quý vị, hãng TASS dẫn lời ông Rodion Mirosnik, một cựu đại diện cho Cộng hòa Nhân dân Luhansk LPR tự xưng ở Moscow, vào ngày 24 tháng 11 tố cáo rằng trong khi Tổng thống Ukraine Zelensky đang phát biểu ở Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, thì quân đội của Kiev vẫn theo mệnh lệnh của ông Zelensky tiến hành pháo kích không ngừng ở Donetsk. Cụ thể, TASS trích lời ông Mirosnik cho rằng, khi ông Zelensky phát biểu trực tuyến tại Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, các màn pháo kích dữ dội vẫn trút xuống Donetsk. Họ không chỉ tấn công mục tiêu quân sự mà là bắn pháo vô tội vạ. Theo TASS, vào chiều tối ngày 23 tháng 11, khu vực Donetsk miền đông Ukraine đã bị Ukraine sử dụng lựu pháo 155mm để tấn công. Hãng tin nhà nước Nga RIA Novosti cũng báo cáo việc quân Ukraine pháo kích vào các khu vực ở Donetsk tối 23 tháng 11. Trước đó, CNN dẫn lời một quan chức địa phương của Ukraine cho biết giao tranh bùng nổ ác liệt ở Donetsk trong ngày 22 tháng 11 khi Nga tiến hành trận pháo kích khổng lồ vào các thị trấn và làng mạc dọc theo nơi tiền phương miền đông. Quân đội Ukraine nhận định họ đang chống đỡ đợt bắn pháo kéo dài của Nga ở tỉnh Donetsk. Tổng tham mưu trưởng quân đội Ukraine ngày 22 tháng 11 nói rằng quân địch không ngừng bắn pháo kích vào các vị trí đóng quân và khu định cư của Ukraine ở gần giới tuyến. Nỗ lực tiến công của Nga đang tập trung vào các hướng Bakhmut và Avdiivka. Hiện báo cáo của các bên về tình hình giao tranh chưa thể kiểm chứng. Reuters đưa tin, Tập đoàn Năng lượng Hạt nhân Energoatom thuộc nhà nước Ukraine cho biết họ đã tắt 3 hệ thống điện tại 3 nhà máy điện hạt nhân của Ukraine trong ngày 23 tháng 11 sau khi Nga oanh kích khổng lồ trên cả nước. Thông báo của công ty Energoatom có đoạn viết, do sự giảm tần số trong hệ thống năng lượng của Ukraine, biện pháp bảo vệ khẩn cấp đã được kích hoạt ở 3 nhà máy điện hạt nhân. Hiện giờ, các hệ thống điện được tắt, không sản xuất điện cho hệ thống năng lượng trong nước, công ty cho biết thêm. Tổng thống Ukraine Zelensky ngày 23 tháng 11 cho biết các kỹ sư và nhân viên dịch vụ khẩn cấp đang làm việc suốt 24/7 để giúp khôi phục nguồn cung điện và nước. Trận oanh kích dồn dập của Nga ngày 23 tháng 11 đã khiến các nhà máy điện hạt nhân đóng cửa, dịch vụ điện và nước ngừng hoạt động ở nhiều vùng trên cả nước, theo Reuters. Trong bài phát biểu đêm 23 tháng 11, ông Zelensky nói, tình hình đang cực kỳ khó khăn ở Kiev, công tác khắc phục sự cố tiến hành xuyên đêm. Chúng tôi trông đợi một kết quả tích cực hơn vào hôm sau. Nhiều thành phố khác trên khắp Ukraine cũng mất điện. Vụ oanh kích của Nga ngày 23 tháng 11 không chỉ gây mất điện ở Ukraine, mà một nước hàng xóm cũng bị ảnh hưởng. Theo Reuters, Phó Thủ tướng Moldova ngày 23 tháng 11 cho biết tình trạng cúp điện đã xảy ra trên phân nửa đất nước. Transnistria, vùng ly khai do Nga hậu thuẫn, cũng báo cáo tình trạng mất điện ngày 23 tháng 11. Sau đó, lưới điện được khôi phục ở thành phố thủ phủ Tiraspol của vùng này. Moldova là một trong những nước nghèo nhất châu Âu và tiếp nhận đông đảo người di cư từ Ukraine kể từ khi xung đột bùng nổ. Moldova có dân số nhỏ, giáp biên giới với Ukraine và kết nối với hệ thống điện của nước hàng xóm. Cả lực lượng cảnh sát Moldova và công ty Premier Energy, đơn vị cung cấp điện chủ yếu cho miền Nam và miền Trung đất nước, đều đã kêu gọi người dân giữ bình tĩnh, đồng thời có biện pháp đề phòng cúp điện kéo dài. Xin được chuyển sang các tin tức khác, thưa quý vị. Nhà lãnh đạo Armenia ngày 23 tháng 11 đã bày tỏ thất vọng trước việc Liên minh an ninh do Nga dẫn đầu đã không hỗ trợ đất nước của ông, trước điều mà ông gọi là sự gây hấn của Azerbaijan. Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan đã đặt câu hỏi về tính hiệu quả của Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể CSTO gồm 6 quốc gia trong bài phát biểu khai mạc hội nghị thượng đỉnh của khối với sự tham gia của Tổng thống Nga Vladimir Putin. Nga, nước đóng vai trò chủ chốt trong CSTO, từ lâu đã duy trì sức ảnh hưởng lớn ở khu vực Nam Kafka, giáp Thổ Nhĩ Kỳ và Iran, nơi Armenia và Azerbaijan đã xảy ra 2 cuộc giao tranh lớn kể từ khi Liên Xô sụp đổ năm 1991. Nhưng khi Nga gặp khó khăn trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, Moscow có nguy cơ mất dần sức ảnh hưởng ở các khu vực thuộc Liên Xô cũ, theo Reuters. Giao tranh đã bùng phát vào tháng 9 giữa Armenia và Azerbaijan, và hai bên cho biết hơn 200 binh sĩ đã thiệt mạng. Ông Pashinyan phát biểu tại cuộc họp ở thủ đô Yerevan của Armenia rằng, thật đáng buồn khi tư cách thành viên của Armenia trong CSTO đã không ngăn cản được Azerbaijan tiến hành các hành động gây hấn.
Cho đến hôm nay, chúng tôi vẫn chưa đạt được quyết định về phản ứng của CSTO đối với hành động gây hấn của Azerbaijan đối với Armenia. Những sự thật này gây tổn hại nghiêm trọng đến hình ảnh của CSTO cả ở Armenia và khu vực, và tôi coi đây là thất bại chính về vai trò chủ tịch CSTO của Armenia. Ông Pashinyan nói thêm. Armenia đã trực tiếp gửi yêu cầu hỗ trợ từ tổ chức này vào tháng 9, nhưng yêu cầu này chỉ được phản hồi với lời hứa cử quan sát viên. Ông Pashinyan chỉ ra điều đó hoàn toàn đối lập với quyết định nhanh chóng của liên minh vào tháng 1 khi họ gửi quân đến một quốc gia thành viên khác là Kazakhstan, giúp Tổng thống Kassym-Jomart Tokayev vượt qua làn sóng bất ổn. Armenia và Azerbaijan đổ lỗi cho nhau về việc bùng phát giao tranh tồi tệ nhất kể từ năm 2020, thời điểm có hơn 6.000 người thiệt mạng trong xung đột kéo dài 44 ngày, trong đó Azerbaijan đã giành được một loạt lợi thế lớn về lãnh thổ. Hai quốc gia đã tranh cãi trong nhiều thập kỷ về vùng tranh chấp Nagorno-Karabakh. Trong bài phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh, Tổng thống Nga Vladimir Putin thừa nhận một số vấn đề mà CSTO đang phải đối mặt, dù ông không nói rõ. Đồng thời, ông cho biết cần nỗ lực hơn nữa để mang lại một thỏa thuận hòa bình giữa Azerbaijan và Armenia. Ông Putin nói, điều đó chỉ có thể thực hiện được nếu các bên duy trì cam kết trong những thỏa thuận chung về xác định biên giới, cũng như cố gắng giải quyết các vấn đề nhân đạo. Nga đã gửi 1.960 binh sĩ gìn giữ hòa bình tới khu vực này theo thỏa thuận ngừng bắn năm 2020, nhưng đạt được rất ít tiến bộ rõ ràng trong việc khiến hai bên giải quyết các vấn đề còn tồn đọng, bao gồm tình trạng pháp lý của Nagorno-Karabakh và người dân tộc Armenia sống ở đó. Azerbaijan nhận được sự hậu thuẫn từ Thổ Nhĩ Kỳ và không phải là một thành viên của CSTO. Ngoài Nga và Armenia, tổ chức CSTO bao gồm Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan và Tajikistan. Thủ tướng Tây Ban Nha cho biết nước này sắp gửi binh sĩ và các tiêm kích F-18 đến Romania vào tháng 12 nhằm bảo vệ mạnh mẽ hơn bờ đông của khối liên minh NATO. Tây Ban Nha sẽ gửi ít nhất 130 binh sĩ và 8 máy bay chiến đấu F-18 tới Romania vào tháng tới để tăng cường sức mạnh cho sườn phía đông của NATO, Reuters trích lời Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez và người đồng cấp Romania Nicolae Ciucă nói với các phóng viên hôm thứ Tư 23 tháng 11. Trong bối cảnh căng thẳng leo thang ở khu vực sau khi một tên lửa đi lạc rơi ở Ba Lan, các đồng minh NATO hôm thứ Tư đã tiến hành một cuộc tập trận quân sự để kiểm tra khả năng phòng thủ tên lửa và phòng không ở Romania. Tây Ban Nha vốn đã triển khai 38 binh sĩ ở Romania, dự kiến gửi các tiêm kích cùng với một radar giám sát trên không tới Romania để củng cố hệ thống phòng không cho nước này. Một số đồng minh khác cũng đã chuyển thêm vũ khí sang sườn phía đông của NATO sau xung đột ở Ukraine. Theo đó, Pháp đã triển khai hệ thống phòng không SAMPT tới Romania. Cùng lúc, Đức đưa hệ thống Patriot tới Slovakia, còn Mỹ triển khai Patriot ở Ba Lan, Tây Ban Nha cũng đã gửi các hệ thống phòng không NASAMS đến Latvia. Chủ tịch Cuba đã gặp mặt Tổng thống Erdogan trong chuyến thăm hiếm thấy đến Thổ Nhĩ Kỳ, Reuters đưa tin. Chủ tịch Cuba Miguel Díaz-Canel đã gặp Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan hôm thứ Tư 23 tháng 11 trong chuyến thăm chính thức hiếm hoi tới Thổ Nhĩ Kỳ. Ông Díaz-Canel đã đến phủ Tổng thống và tham dự lễ chào đón chính thức với các kỵ binh diễu hành mang cờ Thổ Nhĩ Kỳ và Cuba. Hai nhà lãnh đạo đã có cuộc hội đàm song phương và ký kết các thỏa thuận hợp tác trong một số lĩnh vực. Trong cuộc họp báo chung, nhà lãnh đạo Cuba nhấn mạnh nước này sẵn sàng tăng cường quan hệ với Ankara về năng lượng, du lịch và giáo dục. Ông Díaz-Canel gần đây đã bắt đầu chuyến công du quốc tế bao gồm đến Nga, Thổ Nhĩ Kỳ, Algeria và Trung Quốc để tìm kiếm sự hỗ trợ và hợp tác kinh tế trong lĩnh vực năng lượng. Cuba đang phải đối mặt với tình trạng thiếu năng lượng nghiêm trọng và mất điện kéo dài hàng giờ đồng hồ, vì vậy đang tìm cách củng cố hệ thống điện của mình nhờ sự viện trợ quốc tế. Cuba đã bị Hoa Kỳ cấm vận kinh tế kể từ năm 1962. Thưa quý vị, Tổng thống Nam Phi đã gặp gỡ Thủ tướng Anh trong ngày thứ Hai đến thăm Vương quốc Anh. Chuyến thăm nhằm cải thiện mối quan hệ song phương và thúc đẩy hợp tác về đầu tư, thương mại cũng như nhiều lĩnh vực khác của hai nước. Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa đã gặp Thủ tướng Anh Rishi Sunak vào thứ Tư 23 tháng 11 trong ngày thứ Hai của chuyến thăm cấp nhà nước tới London. Thủ tướng Sunak chào mừng Tổng thống Ramaphosa đến số 10 phố Downing, nơi hai nhà lãnh đạo đã trao đổi nồng ấm trước khi tham gia diễn đàn doanh nghiệp Anh-Nam Phi để thảo luận về thương mại và đầu tư. Nam Phi là đối tác thương mại lớn nhất của Anh ở châu Phi. Trước đó, cùng ngày 23 tháng 11, Tổng thống Ramaphosa đã đến thăm Viện Crick, cơ sở nghiên cứu y sinh lớn nhất ở châu Âu, sau khi hai quốc gia công bố quan hệ đối tác khoa học và y tế mới.
Trong một bài phát biểu hôm thứ Ba 22 tháng 11, ông Ramaphosa đã nhấn mạnh vai trò của các quốc gia công nghiệp hóa trong việc giúp đỡ các quốc gia khác cắt giảm khí thải. Ông cũng hoan nghênh sự tham gia của Anh vào các sáng kiến giúp Nam Phi trung hòa carbon. Chuyển sang các tin tức an ninh xã hội. Hình ảnh do máy bay không người lái ghi lại hôm thứ Năm 24 tháng 11 cho thấy một nhà thờ Hồi giáo bị hư hại giữa khu dân cư và xung quanh là những ngôi nhà đã biến thành đống đổ nát sau trận động đất kinh hoàng ở Indonesia vào ngày đầu tuần. Reuters đưa tin, giới chức Indonesia báo cáo số nạn nhân tử vong đã tăng lên hơn 271 người. Hàng trăm người khác bị thương và 22.000 ngôi nhà bị hư hại trong cơn địa chấn làm rung chuyển Tây Java, tỉnh đông dân nhất nước vào hôm thứ Hai 21 tháng 11. Thiệt hại đáng kể nhất được ghi nhận ở thị trấn Cianjur, cách thủ đô Jakarta khoảng 75 km về phía đông nam. Theo chính quyền địa phương, ít nhất một ngôi làng đã bị chôn vùi trong một trận lở đất. Indonesia là một trong những quốc gia dễ xảy ra động đất nhất trên thế giới. Các cơn địa chấn lớn thường xảy ra ngoài khơi. Vụ động đất hôm thứ Hai vừa qua mạnh 5,6 độ, nhưng gây thương vong lớn vì tâm chấn nông, chỉ 10 km, hơn nữa xảy ra ở khu vực đông dân cư. Hình ảnh vệ tinh chụp gần đây đã cho thấy sự tàn phá ở bang New South Wales, miền trung tây nước Úc. Theo Reuters, đất nông nghiệp, nhà cửa và cơ sở kinh doanh ở địa phương đã bị nhấn chìm trong đợt lũ lụt mới nhất. Sông Latland ở thị trấn Forbes, nơi có 8.000 cư dân, đã dâng nước cao nhất trong 70 năm. Hình ảnh vệ tinh từ ngày 19 tháng 11 cho thấy nước lũ ồ ạt tràn vào các khu đất và hồ nước xung quanh. Cũng nằm trên sông Latland, khu vực đất nông nghiệp thường xanh tốt của Kiakatu đã ngập dưới bùn đất trong hình ảnh vệ tinh được hãng Maxa Technology chụp vào thứ Ba 22 tháng 11. Miền Đông Úc đã chịu cảnh lũ lụt thường xuyên trong 2 năm qua do hiện tượng thời tiết La Nina kéo dài nhiều năm. Một số khu vực đã phải chịu đựng 4 cuộc khủng hoảng lũ lụt lớn kể từ năm ngoái. Mặc dù mưa đã giảm và bầu trời trong xanh trở lại ở nhiều khu vực bị ngập lụt, các đội cứu hộ khẩn cấp bang New South Wales cảnh báo rằng các mối nguy hiểm vẫn chưa đi qua và người dân cần đề cao cảnh giác. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.